nơi không gian chật hẹp và gió biển gào thét. Một chiến đấu cơ nặng gần 15 tấn bất ngờ rời mặt đất theo phương thẳng đứng, lơ lửng giữa không trung như thách thức định luật vật lý. Không cần đường băng dài, không cần tàu sân bay cỡ lớn, đó chính là F-35 Lightning II. Phiên bản đặc biệt nhất trong 3 biến thể F-35, được thiết kế riêng cho thủy quân lục chiến Hoa Kỳ và các đồng minh cần khả năng triển khai từ những căn cứ dã chiến hoặc tàu đổ bộ cỡ nhỏ. Nhưng điều gì đã khiến nó trở thành chiếc máy bay duy nhất trên thế giới có thể vừa tàng hình, vừa cất hạ cánh thẳng đứng, vừa chiến đấu trong mọi môi trường? Câu trả lời nằm ở trái tim công nghệ của nó, hệ thống động cơ phản lực độc nhất mang tên F135PW600, một tuyệt tác cơ khí kết hợp giữa sức mạnh đẩy siêu thanh và khả năng kiểm soát lực nâng chính xác đến từng cm. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá toàn bộ thiết kế của F-35B và đặc biệt là nguyên lý hoạt động kỳ diệu của động cơ. Ống xả vector có thể xoay 90 độ để hướng luồng khí xuống đất, phối hợp với quạt nâng thẳng đứng phía bụng để biến một chiến đấu cơ tốc độ cao thành một cỗ trực thăng tàng hình đúng nghĩa. Trước khi đi vào khám phá nguyên lý hoạt động của động cơ F-35, chúng ta hãy cùng tìm hiểu khái quát về dòng máy bay F-35 Lightning II. Dưới ánh sáng của thời kỳ hậu chiến tranh lạnh, khi thế giới bước vào một kỷ nguyên đầy biến động với sự trỗi dậy của các mối đe dọa phi truyền thống, các xung đột bất đối xứng và một trường chiến lược ngày càng khó đoán, Lầu Năm Góc nhận ra rằng họ không còn có thể dựa mãi vào những chiến đấu cơ thế hệ thứ tư như F-16, FA-18 hay AV-8B Harrier. Những máy bay ấy, dù đã có thời gian dài huy hoàng, bắt đầu lộ rõ điểm yếu trước sự phát triển chóng mặt của công nghệ radar, hệ thống phòng không hiện đại và yêu cầu tác chiến thời gian thực trên chiến trường kỹ thuật số. Đó là bối cảnh thôi thúc sự ra đời của chương trình chiến đấu cơ thế hệ thứ 5. Thứ được kỳ vọng không chỉ là một chiếc máy bay mới, mà là một bước nhảy vọt về tư duy quân sự. Ý tưởng đầu tiên cho F-35 xuất hiện vào đầu những năm 1990 dưới dự án Joint Advanced Strike Technology (JAS). Sau đó được sáp nhập vào chương trình Joint Strike Fighter (JSF), một chương trình đầy tham vọng của Lầu Năm Góc nhằm tạo ra một loại chiến đấu cơ có thể dùng chung cho cả không quân, hải quân và thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Mục tiêu nghe có vẻ mơ hồ, thậm chí điên rồ. Một chiếc máy bay duy nhất nhưng có thể đảm nhiệm đa nhiệm vụ, hoạt động trên tàu sân bay, có khả năng cất cánh đường băng ngắn, hạ cánh thẳng đứng, tàng hình, có tốc độ cao, khả năng cảm biến vượt trội, liên kết dữ liệu thời gian thực và đồng thời phải đủ rẻ để sản xuất với số lượng lớn và bán được cho các đồng minh. Đó là một bài toán kỹ thuật, công nghệ và cả địa chính trị phức tạp bậc nhất lịch sử hàng không quân sự hiện đại. Sau quá trình đấu thầu kéo dài và đầy cạnh tranh giữa Boeing và Lockheed Martin, cuối cùng vào năm 2001, Lockheed Martin giành chiến thắng với mẫu máy bay F-35. Từ đây, 3 biến thể của F-35 bắt đầu được phát triển song song. F-35A cho không quân với khả năng cất và hạ cánh thông thường, F-35B cho thủy quân lục chiến với khả năng cất cánh đường băng ngắn và hạ cánh thẳng đứng, và F-35C cho hải quân, tối ưu cho hoạt động trên tàu sân bay với cánh lớn hơn và càng hạ cánh chắc chắn. Cấu trúc động cơ trên F-35B là một đỉnh cao của kỹ nghệ hàng không hiện đại. Một kiệt tác kỹ thuật với sự kết hợp chưa từng có giữa sức mạnh, tính linh hoạt và độ tinh vi cơ khí. Được phát triển bởi Pratt Whitney, động cơ F135PW600 không chỉ là một động cơ phản lực thông thường, mà là một hệ thống tích hợp nhiều cơ cấu phức tạp, tạo nên khả năng cất cánh đường băng ngắn và hạ cánh thẳng đứng, điều mà chưa từng có một chiến đấu cơ tàng hình thế hệ 5 nào khác thực hiện được. Về cấu trúc tổng thể, động cơ được chia làm hai phần chính. Động cơ phản lực chính, 135 đặt ở phía sau thân máy bay, chịu trách nhiệm cung cấp lực đẩy chính khi bay ngang với tốc độ cao, và hệ thống quạt nâng, lift fan, nằm phía trước. Ngay sau buồng lái, lift fan là một quạt đẩy cỡ lớn với 2 tầng cánh và được đặt thẳng đứng trong thân máy bay. Khi không sử dụng, nó nằm gọn trong khoang được che phủ bởi 2 cửa đóng kín. Tuy nhiên, khi cần thực hiện cất cánh ở đường băng ngắn hoặc hạ cánh thẳng đứng, 2 cửa này sẽ mở ra để lộ lift fan bên trong. Điều đặc biệt ở đây là lift fan không có động cơ riêng. Nó được dẫn động trực tiếp bởi một trục truyền lực drive shaft kết nối từ động cơ chính F135, tức là năng lượng từ turbine phía sau được dẫn lên phía trước thông qua một hộp số đa cấp clutch gearbox system, chuyên mô men xoắn đến trục nâng, làm quay lift fan với tốc độ cực cao. Chính thiết kế cơ học thông minh này đã giúp giảm thiểu trọng lượng tổng thể, đồng thời đảm bảo sự đồng bộ hoàn hảo giữa lực đẩy phía trước và phía sau. Trong khi lift fan đẩy khí thẳng đứng xuống đất để nâng phần mũi máy bay, ở phía đuôi,
Khí nóng từ buồng đốt chính sẽ được điều hướng bằng một cấu trúc vô cùng đặc biệt. Đó là 3BSM, Three Bearing Swivel Module. Một module vòi full vector có thể xoay 90 độ. Module này gồm 3 ổ trục xoay lớn gắn với phần cuối của ống xả, cho phép điều chỉnh linh hoạt hướng phụt khí từ ngang sang thẳng đứng chỉ trong vài giây. Về cấu trúc, 3BSM là một khối ống xả rỗng, được thiết kế gồm 3 vòng chính, sắp xếp theo dạng khớp cầu nằm ở 3 vị trí then chốt, cho phép toàn bộ vòi phun có thể xoay trục khoảng 90 độ. Tuy nhiên, 3 ổ trục này không được đặt theo dạng thẳng hàng, mà nó được đặt nghiêng đi khoảng 30 độ. Thiết kế cấu trúc động cơ này được tính toán chính xác một cách tuyệt đối, để khi được truyền lực xoay, 3 ổ trục này tạo thành một góc đúng bằng 90 độ, dẫn toàn bộ lực đẩy của động cơ hướng xuống dưới mặt đất như máy bay trực thăng. Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất của cấu trúc động cơ này là nhiệt lượng cực lớn sinh ra khi động cơ hoạt động. Nếu vật liệu động cơ không thể chịu được lượng nhiệt lớn, cấu trúc động cơ có thể bị giãn nở, khiến cho vị trí của 3 ổ trục xoay bị lệch đi, không giữ được độ nghiêng được tính toán ban đầu, dẫn đến hướng xả động cơ có thể bị lệch hướng, khiến máy bay mất kiểm soát khi cất hạ cánh thẳng đứng. Để giải quyết vấn đề đó, cấu trúc động cơ được chế tạo bởi vật liệu siêu chịu nhiệt. Mỗi chi tiết phải tồn tại và hoạt động ổn định ở mức nhiệt vượt quá 1600 độ C. Các kỹ sư đã sử dụng vật liệu siêu hợp kim, super alloy, chứa niken, cobalt, chrome và một loạt kim loại quý hiếm khác, vốn có khả năng duy trì độ bền, chống biến dạng và chống oxy hóa ngay cả khi tiếp xúc liên tục với nhiệt độ cao. Riêng các cánh tua bin áp cao thường được chế tạo bằng vật liệu đơn tinh thể, single crystal, giúp tăng độ bền mỏi và giảm nứt vỡ khi chịu ứng suất nhiệt lớn. Tất cả những điều trên tạo nên một cấu trúc động cơ cực kỳ ổn định trong suốt vòng đời hoạt động của nó. Nhưng sự cân bằng không chỉ dựa vào hai lực đẩy chính. Khi máy bay lơ lửng giữa không trung, cần một hệ thống tinh chỉnh cực kỳ chính xác để duy trì tư thế ổn định, tránh nghiêng, trôi hay rung lắc. Đó là lý do vì sao F-35B được trang bị thêm 2 vòi phun nhỏ gọi là roll post, được đặt bên dưới cánh, một bên trái, một bên phải. Những vòi phun này dẫn luồng khí từ máy nén tầng cao ra ngoài và phun với áp suất cực lớn theo phương ngang, đóng vai trò như bánh lái khí động, giúp kiểm soát chuyển động lăn của thân máy bay. Kết hợp với lực đẩy từ lift fan và BSM, hệ thống 3 điểm này tạo thành một tam giác cân bằng lực hoàn hảo, giúp F-35B có thể lơ lửng, xoay tại chỗ hoặc từ từ hạ cánh thẳng đứng mà không bị lệch phương. Tất cả các thành phần kể trên, lift fan, drive shaft, gearbox, BSM và roll post, được liên kết bằng một hệ thống điều khiển trung tâm kỹ thuật số. Bộ vi xử lý điều khiển này giám sát liên tục các thông số như tốc độ quay quạt, áp suất khí nén, nhiệt độ buồng đốt và tư thế máy bay để đồng bộ hóa chuyển động giữa các phần tử. Trong mỗi giây, hệ thống này thực hiện hàng ngàn phép tính để phân phối lực đẩy phù hợp, tự động điều chỉnh hướng phun khí và đảm bảo không có độ trễ. Tất cả nhằm giúp phi công có thể thực hiện các thao tác phức tạp chỉ bằng một cần điều khiển duy nhất. Ngoài ra, cấu trúc độc nhất này còn đòi hỏi sự tinh chỉnh về mặt thiết kế khung thân. Khu vực chứa lift fan phải được gia cố đặc biệt để chịu được lực xoắn và rung động khi fan hoạt động ở tốc độ cao. Đồng thời, vật liệu thân máy bay xung quanh 3BSM và các ống roll post phải được làm bằng hợp kim chịu nhiệt đặc biệt như titan hoặc gốm composite để tránh hiện tượng quá nhiệt từ khí phụt siêu nóng. Chính nhờ cấu trúc thông minh, tích hợp nhiều cơ chế phức tạp nhưng đồng bộ và tinh gọn, F-35B có thể hạ cánh trên các tàu sân bay nhỏ không có máy phóng hoặc bãi đáp dã chiến gần tiền tuyến mà không cần đến đường băng dài. Đó là một ưu điểm chiến thuật cực kỳ lớn, giúp nâng cao tính cơ động, rút ngắn thời gian triển khai và tăng khả năng sống sót trong môi trường chiến tranh hiện đại. Khi một chiếc F-35B chuẩn bị thực hiện quy trình cất hoặc hạ cánh thẳng đứng, toàn bộ hệ thống cơ khí, điện tử, phần mềm của máy bay sẽ chuyển sang chế độ bay STOVL, Short Takeoff and Vertical Landing. Và đây là lúc hàng loạt cơ cấu phức tạp được đồng bộ kích hoạt trong tích tắc. Ống xả phía sau được xoay dần xuống theo phương thẳng đứng nhờ hệ thống Three Bearing Swivel Module 3BSM, chuyển luồng khí phản lực siêu nóng từ phương ngang sang phương dọc, hướng thẳng xuống mặt đất. Đồng thời, lift fan, chiếc quạt nâng khổng lồ đặt phía sau buồng lái, được truyền động thông qua trục ngang nối liền với động cơ chính, tạo nên một lực nâng thứ hai ở phần mũi máy bay. Cùng thời điểm, 2 vòi phun nhỏ ở hai bên cánh roll post được mở, phun khí áp suất cao để kiểm soát chuyển động lăn và giữ thân máy bay ổn định. Tất cả các nguồn lực đẩy, phía sau, phía trước, hai bên, giờ đây hoạt động cùng lúc, tạo nên một thế cân bằng chính xác, cho phép chiếc tiêm kích lơ lửng trong không trung mà không hề nghiêng lệch. Lúc này, phi công không điều khiển máy bay theo cách thông thường mà sử dụng hệ thống điều khiển tự động tăng cường để tinh chỉnh liên tục từng cánh quạt, từng dòng khí trong thời gian thực. Khi tiếp đất,
Hệ thống tự động hạ dần lực đẩy, giảm công suất động cơ và lift fan theo từng bước nhỏ đến khi máy bay hoàn toàn đặt bánh xuống mặt đất. Đây là một quá trình cực kỳ nhạy cảm, chỉ cần một sai lệch nhỏ về áp lực hay thời gian phản hồi có thể khiến máy bay chao đảo, thậm chí đổ nghiêng. Điều đặc biệt là toàn bộ quy trình này, từ chuyển đổi chế độ bay cho đến hạ cánh ổn định, có thể diễn ra trong vài chục giây và đòi hỏi sự phối hợp hoàn hảo giữa phi công, hệ thống cơ khí, phần mềm bay và thiết kế khí động học. Không có công nghệ nào trước đó của Mỹ đạt được độ ổn định và an toàn cao như F-35B trong hạ cánh thẳng đứng, biến nó trở thành tiêm kích hạm thế hệ 5 duy nhất trên thế giới, có thể cất hạ cánh kiểu này trên cả tàu sân bay lẫn các bãi đáp dã chiến. Vậy tại sao Mỹ lại chi một số tiền lớn để nghiên cứu và phát triển loại động cơ này? Câu trả lời nằm ở lợi thế chiến thuật không thể chối cãi mà khả năng cất hạ cánh thẳng đứng mang lại cho chiến đấu cơ F-35B. Đây chính là điểm khác biệt lớn nhất và cũng là vũ khí chiến lược tối quan trọng khiến F-35B vượt xa những chiến đấu cơ truyền thống. Trước hết, ta cần hiểu rằng việc triển khai máy bay chiến đấu luôn gắn liền với đường băng cố định, vốn là những mục tiêu dễ bị vô hiệu hóa trong vài phút đầu của một cuộc xung đột quy mô lớn. Chỉ một đợt tên lửa hành trình hoặc oanh tạc chính xác vào các căn cứ không quân là có thể khiến hàng chục máy bay mặt đất bị khóa bánh trong vô vọng. Khả năng cất hạ cánh thẳng đứng chính là câu trả lời cho tình huống đó. F-35B có thể cất cánh từ bất kỳ đâu. Một đường cao tốc, một bãi đỗ xe được gia cố, hoặc một tàu đổ bộ ngoài khơi. Điều này mở ra khả năng phân tán lực lượng máy bay ra hàng chục điểm nhỏ, khiến đối phương rất khó truy tìm, theo dõi hoặc tập kích phủ đầu. Về mặt chiến lược, khả năng này cực kỳ hữu ích trong các chiến dịch viễn chinh hoặc các chiến trường tiền phương, nơi quân đội không thể trông chờ vào hậu cần quy mô lớn hay căn cứ không quân đầy đủ. Khi triển khai ở các đảo tiền tiêu, căn cứ dã chiến hoặc khu vực vừa giành được từ tay địch, khả năng cất cánh thẳng đứng giúp F-35B có thể lập tức bắt đầu nhiệm vụ không kích, trinh sát, yểm trợ hỏa lực mà không cần phải chờ đợi cơ sở hạ tầng đường băng được xây dựng. Đây là lý do tại sao Thủy quân lục chiến Mỹ, lực lượng luôn cần khả năng đổ bộ và tác chiến nhanh tại các điểm nóng, lại ưu tiên F-35B như một mũi nhọn tấn công. Tính cơ động chiến thuật cũng là một ưu điểm không thể bỏ qua. Khi triển khai gần tiền tuyến, F-35B giúp giảm đáng kể thời gian phản ứng, từ lúc nhận lệnh đến lúc tiếp cận mục tiêu chỉ mất vài phút. Điều này đặc biệt quan trọng trong các nhiệm vụ yểm trợ cận chiến, nơi bộ binh yêu cầu không kích ngay lập tức để phá vỡ đội hình địch. Một máy bay cất hạ cánh thẳng đứng có thể hoạt động gần mặt trận luôn là mắt xích quyết định giữa sống và chết cho lực lượng mặt đất. Cuối cùng, phải kể đến giá trị chiến lược cho các đồng minh Mỹ, đặc biệt là Anh, Nhật, Ý, những quốc gia sở hữu tàu sân bay cỡ vừa hoặc tàu tấn công đổ bộ, nhưng không có hệ thống chuyên dụng. F-35B giúp họ sở hữu năng lực không quân tàu sân bay mà không cần đầu tư hàng chục tỷ đô la Mỹ cho một chiếc siêu tàu sân bay cỡ lớn. Đây không chỉ là bài toán kỹ thuật mà còn là chiến lược quốc phòng tiết kiệm và hiệu quả, giúp Mỹ mở rộng ảnh hưởng quân sự thông qua các đối tác. Mỗi đồng minh có thể trở thành một căn cứ không quân di động, sẵn sàng phối hợp cùng hạm đội Hoa Kỳ trong bất kỳ chiến dịch nào. F-35B đã phá bỏ giới hạn đó, mang lại khả năng triển khai phi đội tàng hình thế hệ 5 ở bất kỳ đâu trên thế giới. Từ sa mạc Syria, rừng rậm Đông Nam Á đến những con tàu đang bập bềnh giữa đại dương. Đó chính là tinh thần của chiến tranh hiện đại, linh hoạt, cơ động và không để lộ sơ hở. Xuyên suốt quá trình phát triển, F-35 được tích hợp những công nghệ tiên tiến nhất thế giới vào một khung máy bay duy nhất. Radar mảng pha chủ động ASAN, APG-81, hệ thống phân phối thông tin chiến trường DAS, mũ bay điện tử HMDS, khả năng chia sẻ dữ liệu theo thời gian thực với máy bay, vệ tinh, tàu chiến và lực lượng mặt đất. Tuy nhiên, cái giá phải trả cho một chương trình tham vọng như vậy là không nhỏ. F-35 từng bị chỉ trích nặng nề vì đội chi phí lên tới hơn 400 tỷ đô la Mỹ cho toàn bộ chương trình phát triển, với chi phí vòng đời dự kiến vượt 1,5 ngàn tỷ đô la Mỹ. Các vấn đề kỹ thuật liên tiếp phát sinh, từ phần mềm, động cơ, lớp sơn tàng hình, đến khả năng tích hợp vũ khí, khiến chương trình bị trì hoãn nhiều năm. Nhiều người cho rằng việc cố gắng tích hợp quá nhiều yêu cầu lên một nền tảng là nguyên nhân chính dẫn đến mọi rắc rối. Một số nhà phê bình thậm chí gọi F-35 là máy bay lỗi thời từ khi còn nằm trên giấy. Nhưng thời gian đã chứng minh điều ngược lại. Kể từ khi F-35 bắt đầu đi vào hoạt động với các phi đội đầu tiên của không quân Mỹ vào năm 2015, rồi sau đó là thủy quân lục chiến và hải quân, chiến đấu cơ này dần hoàn thiện và chứng minh năng lực vượt trội trong các cuộc tập trận quốc tế. Các phi công ca ngợi khả năng nhận diện và xử lý mục tiêu từ xa của F-35, điều mà các chiến đấu cơ thế hệ trước không thể đạt được. Khả năng tàng hình của F-35 không chỉ đơn thuần là việc biến mất khỏi radar, mà là sự kết hợp tinh vi giữa thiết kế khí động học, vật liệu hấp thụ sóng radar
và công nghệ điều khiển tín hiệu điện tử. Từ hình dáng bên ngoài, F-35 đã thể hiện sự tối giản hóa tối đa các bề mặt phản xạ radar với thân máy bay phẳng. Các góc cạnh được bo vuông vức nhằm làm lệch hướng tín hiệu radar thay vì phản xạ trực tiếp trở lại nguồn phát. Các vũ khí được chứa hoàn toàn bên trong khoang thân. Điều này khiến các hệ thống radar đối phương khó phát hiện F-35 ở khoảng cách xa, buộc phải tiến đến rất gần mới có thể theo dõi, khi đó thì đã quá muộn. Nhờ khả năng tàng hình tiên tiến này, F-35 có thể xâm nhập vào không phận đối phương, thực hiện các cuộc không kích chính xác hoặc thu thập tình báo mà gần như không bị phát hiện. Khi kết hợp cùng mạng lưới dữ liệu từ các đơn vị khác, F-35 còn có thể truyền thông tin mục tiêu cho những máy bay thế hệ trước như F-16, hay thậm chí là chỉ huy các UAV và hệ thống phòng không trên mặt đất, đóng vai trò như một trung tâm thần kinh tàng hình trên bầu trời. Đây chính là một trong những yếu tố then chốt biến F-35 trở thành máy bay chiến đấu thế hệ 5 thực thụ. Không chỉ vượt trội về vũ khí hay tốc độ, mà là sự vượt trội về thông tin, sự sống còn và ưu thế chiến trường trong thế kỷ 21. Trái tim số hóa của F-35, hệ thống điện tử tinh vi được tích hợp toàn diện bên trong khung thân tàng hình của nó. Máy bay không chỉ là một cỗ chiến đấu cơ, mà còn là một trung tâm chỉ huy bay di động, nơi mọi thông tin từ chiến trường được thu thập, xử lý và phân phối theo thời gian thực. Song song, hệ thống DAS Distributed Aperture System gồm 6 camera hồng ngoại gắn quanh thân máy bay hoạt động liên tục, cung cấp tầm nhìn 360 độ cả ngày lẫn đêm, phát hiện tên lửa đến từ mọi hướng và truyền dữ liệu trực tiếp lên mũ phi công, biến họ thành người điều khiển nhìn xuyên qua thân máy bay. Tất cả những dữ liệu này, từ radar, EOTS, DAS, thiết bị liên lạc, định vị vệ tinh, đến cảnh báo tên lửa, đều được xử lý bởi bộ não trung tâm là hệ thống quản lý chiến đấu tiên tiến Mission System do Lockheed Martin phát triển. Hệ thống dữ liệu còn được chia sẻ với các máy bay F-35 khác trong đội hình qua mạng MADO Multifunction Advanced Data Link, tạo nên một mạng lưới tác chiến chia sẻ nhận thức chiến trường, nơi mà mỗi chiếc F-35 không chỉ là một chiếc máy bay, mà là một mắt xích trong hệ thống cảm biến toàn diện. F-35 không chỉ là một chiếc máy bay chiến đấu, nó là sự kết tinh của công nghệ quân sự tiên tiến nhất mà nhân loại từng phát triển. Với thiết kế tàng hình tối ưu, hệ thống cảm biến hợp nhất và năng lực tác chiến mạng hiện đại, F-35 đóng vai trò như một trung tâm chỉ huy bay trong bầu trời, kết nối toàn bộ hệ thống chiến trường thành một thể thống nhất. Không giống như các tiêm kích truyền thống chỉ tập trung vào tốc độ hay hỏa lực, F-35 sở hữu một chiến lược hoàn toàn khác: triệt tiêu kẻ thù trước khi bị phát hiện, chiếm ưu thế thông tin để kiểm soát trận địa, và phối hợp cùng các lực lượng khác để tung ra đòn tấn công chính xác từ khoảng cách an toàn. Những gì F-35 mang lại không chỉ là lợi thế vượt trội trên không, mà còn là một bước nhảy vọt trong tư duy chiến tranh hiện đại, nơi mà kẻ chiến thắng không nhất thiết phải là kẻ mạnh nhất, mà là kẻ nhìn thấy trước, hiểu rõ hơn và ra đòn trước. Đó là lý do vì sao F-35 được ví như bóng ma công nghệ, vừa là thanh kiếm sắc bén, vừa là tấm khiên vô hình trong tay các cường quốc. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.